Ngày xưa, trong một khu vườn tuyệt đẹp mang tên vườn địa đàng, có hai người đầu tiên trên thế giới là Adam và Eva. Họ sống một cuộc sống vô cùng hạnh phúc, không lo lắng, không buồn phiền, và mọi thứ họ cần đều có sẵn. Một ngày nọ, Eva đang dạo chơi trong vườn thì gặp một con rắn rất khôn ngoan. Con rắn nói với Eva, Eva, tại sao cô không thử ăn quả táo này? Nó sẽ giúp cô trở nên thông minh hơn. Eva ngạc nhiên hỏi, nhưng Chúa đã dặn chúng tôi không được ăn quả táo này mà. Con rắn cười khúc khích, đừng lo, Chúa chỉ không muốn các người trở nên thông minh như Ngài thôi. Hãy thử đi, cô sẽ thấy điều kỳ diệu. Eva suy nghĩ một lúc rồi quyết định cắn một miếng táo. Ngay lập tức, cô cảm thấy một sự thay đổi kỳ lạ. Cô chạy về tìm Adam và nói, Adam, anh phải thử quả táo này, nó thật tuyệt vời. Adam nhìn quả táo, rồi nhìn Eva, và cuối cùng cũng cắn một miếng. Ngay lập tức, cả hai cảm thấy một sự thay đổi lớn. Họ nhìn xuống và nhận ra rằng mình đang trần truồng. Adam hoảng hốt, ôi trời, chúng ta phải làm gì bây giờ? Eva cười lớn, chúng ta cần quần áo. Hãy tìm lá cây để che thân. Và thế là, Adam và Eva bắt đầu tìm lá cây để làm quần áo. Khi Chúa xuất hiện, Ngài hỏi, Adam, Eva, các con đang làm gì vậy? Adam lúng túng trả lời, chúng con đang thử thời trang mới, Chúa ạ. Chúa cười và nói, thôi được, nhưng từ giờ các con phải tự lo cho mình rồi. Và nhớ là đừng nghe lời con rắn nữa nhé. Và thế là, Adam và Eva rời khỏi vườn địa đàng, bắt đầu cuộc sống mới với những bài học quý giá về sự tò mò và trách nhiệm. Nhưng ít nhất, họ đã có một câu chuyện để kể lại cho con cháu về lần đầu tiên họ thử thời trang lá cây. Câu chuyện về Adam và Eva mang đến những bài học quý giá. Sự tò mò của Eva và Adam khi ăn quả táo bị cấm nhắc nhở chúng ta rằng sự tò mò có thể dẫn đến những hậu quả không mong muốn nếu không được kiểm soát. Họ phải chịu trách nhiệm cho hành động của mình, dạy chúng ta về trách nhiệm cá nhân. Con rắn dùng lời lẽ khôn ngoan để cám dỗ Eva, nhắc nhở chúng ta cần cẩn trọng với những lời khuyên và cám dỗ từ người khác. Khi bị đuổi khỏi vườn địa đàng, Adam và Eva đã phải tự lo cho mình và tìm cách thích nghi với cuộc sống mới, thể hiện sự sáng tạo và khả năng thích nghi. Cuối cùng, câu chuyện cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của sự trung thực và tuân thủ những quy tắc đã được đặt ra. Câu chuyện Adam và Eva nhắc nhở rằng, sự tò mò đôi khi dẫn đến hậu quả không mong muốn. Việc tôn trọng giới hạn và biết đủ sẽ giúp ta tránh những sai lầm không đáng có. Khi sai lầm xảy ra, thay vì đổ lỗi cho người khác, ta nên tự chịu trách nhiệm và học hỏi. Cuối cùng, đối diện khó khăn và chấp nhận thay đổi là điều cần thiết để trưởng thành và sống một cuộc đời ý nghĩa. Mọi người xem thấy hay cho em một like, một subscribe kênh nhé. Em xin cảm ơn.